Tôi không dám chửi thề trên mạng nữa. Đêm khuya lướt video ngắn cãi nhau với người trong khu vực bình luận. Sau khi tôi đánh một đoạn dài mắng một cái vui vẻ, người kia không nói gì nữa. Hắn im lặng, từ từ gõ một câu này: tôi sẽ giết cô ngay bây giờ. Tôi chỉ muốn cười. WeChat đột nhiên xuất hiện một ảnh đại diện hoàn toàn xa lạ. Khi anh ấy gửi tin nhắn, hóa ra là địa chỉ của nhà tôi. Tim tôi đập thình thịch, nhanh chóng trả lời bệnh thần kinh. Thật đặc biệt, người kia không còn để ý đến tôi nữa. Tôi nhìn chằm chằm điện thoại lâu rồi không thấy trả lời. Tâm trạng bình tĩnh hơn một chút. Chắc là trùng hợp, có lẽ chỉ là gửi nhầm người thôi. Nhưng đột nhiên nhận được vị trí từ người lạ, vẫn là địa chỉ của mình. Sự thật khiến tôi cảm thấy hơi khó chịu. Một hình đại diện tối, không ghi chủ tên mạng. Đó là biểu cảm của một cái đầu lâu. Đùa thôi. Nhớ lâu, tôi không thể nhớ anh ta là ai. Trực tiếp xóa đi. Nhấn phím OK. Tôi cầm điện thoại lên tiếp tục lướt video. Vừa bấm vào phòng live stream của một người đẹp, phía trên màn hình lại bật lên tin nhắn WeChat. Tôi bấm vào xem, trong lòng nhất thời đã. Lại là hình đại diện màu đen quen thuộc này. Anh ấy gửi một bức ảnh. Trong ảnh là một chiếc xe buýt trống rỗng, không bật đèn, đen. Mắt tôi lập tức bị chữ lan trên bảng đèn thu hút. Đường 303 KD, cộng đồng Tử Kim Hòa Viên, công viên Nam Giang. KD này, trạm cuối cùng của chiếc xe là khu phố nơi tôi sống. Ý anh là sao? Hắn đang đến chỗ tôi. Không phải tôi rõ ràng đã xóa anh ta rồi sao? Tim đập nhanh hơn, tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Lúc này, tôi nhận thấy một chi tiết. Góc dưới bên phải của ảnh hiển thị một nửa bàn tay của người chụp ảnh. Mặc dù ánh sáng rất tối, nhưng vẫn có thể nhận ra một cách mơ hồ. Có một thứ hình dài dài trong tay hắn. Sau khi nhìn rõ trong giây tiếp theo, tôi toát mồ hôi lạnh. Đó là một con dao. Tôi sẽ đến chỗ chú của cô. Anh lừa ai? Muốn gì? Tôi hét lên những lời chửi thề, gửi đi mấy cái với giọng nói. Người kia lại im lặng. Chờ nửa ngày không thấy trả lời. Tôi không thể ngồi yên, ra khỏi giường đi. Mở rèm cửa sổ ra, nhìn xuống dưới nhà. Đêm yên tĩnh, con đường chỉ có đèn đường mờ. Đừng nói là xe buýt, ngay cả ảnh cá nhân cũng không có. Tôi cảm thấy có chút thần kinh. Bên kia chỉ dùng một bức ảnh đen 78. Nó làm tôi sợ thế này, thật là ngu ngốc. Nhưng trong lòng lại không kiềm chế được hoảng sợ. Bước vào bếp, tôi lấy một con dao ra khỏi kệ bếp. Trong miệng có từ đạo đau thật sự dám đến. Lão nương liền nói cho người biết cái gì gọi là có đi không hối hận. Ai sợ ai giống như nghe lời tôi nói. Điện thoại đổ chuông. Chuông bật lên tin nhắn lại là ảnh đại diện màu đen này. Anh ấy lại gửi một bức ảnh. Vẫn là chiếc xe buýt tối tăm đó. Máy ảnh hướng thẳng vào bảng đèn chữ cuộn. Còn 3 trạm nữa là đến từ Kinh Hoa Viện rồi. Hắn càng ngày càng gần tôi. Thật là một thằng điên. Trái tim tôi bị treo lên. Hai bước vào phòng khách, khóa cửa lại. Sau đó lấy điện thoại di động ra và gọi điện thoại báo thức trực tiếp. Này, cảnh sát đâu? Tôi muốn gọi cảnh sát, có người muốn giết tôi, muốn giết cô. Hắn đang trên đường đến đây, trong tay còn có một con dao. Tình huống này chúng tôi coi là đe dọa xử lý cô. Cô có thể đóng chặt cửa ra vào và bảo vệ sự an toàn của bản thân. Nếu hắn thực sự đến, chúng tôi sẽ ra cảnh sát bắt giữ. Trong ống nghe tiếp nhận giọng nói bình tĩnh của cảnh sát, từ từ xoa dịu sự hoảng loạn bên trong tôi. Sau đó, cảnh sát ghi lại địa chỉ của tôi và để tôi thêm WeChat của cảnh sát An, đe dọa nghi phạm, lịch sử trò chuyện đe dọa gửi cho anh ta để làm bằng chứng. Cô gái đừng sợ. Nếu hắn thật sự dám tới, chúng tôi sẽ đến đó trong 5 phút nữa. Sau khi thêm WeChat của cảnh sát An, tôi sẽ gửi tin nhắn cho tôi ảnh đại diện màu đen ngay lập tức, chuyển tiếp tất cả, bao gồm cả tín hiệu 6 mô của chính anh ta. Tổng cộng là những thứ này, làm phiền sĩ quan An vài giây sau. Bên kia lại gửi đến mấy dấu hỏi và nói rằng cô không gửi gì cả. Ôi, hơi thở của tôi trở nên dồn dập. Vội vàng chụp thêm vài bức ảnh nữa, đã chuyển tiếp tất cả tin nhắn của anh ấy. Câu trả lời của cảnh sát An khiến tôi rơi vào tuyệt vọng. Tôi không nhận được gì cả. Tín hiệu 6 mô cũng không tìm thấy người này. Tình huống gì? Tại sao tin nhắn và ảnh chụp màn hình liên quan đến anh ấy không thể gửi cho người khác được? Tôi đã thử lại nhiều lần, lần nào cũng vậy. Cảnh sát An gửi ảnh chụp màn hình giao diện bên kia của anh ta. Đúng là chỉ có bong bóng đối thoại của tôi. Có một mạng lưới vô hình, lọc tất cả thông tin về ảnh đại diện màu đen. Nếu nói vừa rồi chỉ là sợ bị giết, vậy bây giờ đã trở thành đúng rồi. Sợ những tình huống siêu nhiên. Hắn là cái quái gì vậy? Không chỉ xóa cũng không xóa được, thậm chí ảnh chụp màn hình cũng không gửi được. Bộ đồ ngủ của tôi ướt đẫm mồ hôi lạnh, không thể ngừng gửi tin nhắn cho cảnh sát An. Muốn nói tình huống kỳ lạ của cô bây giờ, đừng sợ, chắc là nguyên nhân mạng. Cô đề phòng cá nhân, đóng chặt cửa ra vào và cửa sổ, có động tĩnh trực tiếp báo cảnh sát. Văn bản trong hộp nhập được đánh và xóa. Tôi đã suy nghĩ rất lâu, cuối cùng vứt điện thoại đi. Hiện tại cũng chỉ có thể làm như vậy. Đinh giống thúc đẩy tin tức của tôi trong sâu thẳm của sự im lặng. Ban đêm khắc nghiệt, đầu ngón tay hơi run, rất có thể lại là người đó gửi đến. Tôi thậm chí không dám nhìn nữa. Chắc chắn rồi, một chấm đỏ xuất hiện trên ảnh đại diện màu đen sống động. Bấm vào vẫn là một bức ảnh.
Hiện trường trong ảnh không còn là xe buýt nữa, nó biến thành một tòa nhà. Góc chụp đối diện với cổng đơn vị. Cửa kính hiển thị một cái mờ và bóng tối. Tôi quen thuộc với tòa nhà này, bởi vì đây là tòa nhà chung cư nơi tôi sống. Không ngờ tên điên này lại đến sớm như vậy. Anh ấy đã gửi một câu: "Này, tôi đến để giết cô." Tôi cố gắng hết sức để kiềm chế trái tim đang đập, cuốn chặt chăn và đặt lên đầu giường, ngồi cứng nhắc trên giường, nhìn chằm chằm vào điện thoại. Ảnh đại diện màu đen gửi tin nhắn: "Tôi đang ở tầng dưới." Sau đó, anh ấy nói: "Tôi đang ở trong thang máy." 2 phút nữa, anh ấy có tin nhắn mới: "Tôi đang ở hành lang." Lạnh buốt. Tôi bắt đầu run rẩy, trái tim gần như bật ra khỏi lồng ngực. 1 phút nữa, tin nhắn bật lên một lần nữa: "Tôi đang ở cửa." Tôi ngồi thẳng lên, nhìn vào phòng khách qua cánh cửa phòng ngủ không khóa. Cách đó không xa là cửa chống trộm, đứng yên trong bóng tối. Ngoài hắn, có một tên điên đang đứng đó. Tôi không thể tưởng tượng được tôi sẽ mắng người khác vì ở khu vực bình luận và gây ra chuyện này. Bây giờ thật sự rất hối hận. Nếu thời gian có thể quay lại 2 tiếng trước, tôi nhất định sẽ làm một video ngắn nhẹ nhàng và hợp lý để sử dụng. Tiếng gõ cửa vang lên. Tôi thông minh, cố nén sợ hãi bước ra khỏi giường, cầm chặt con dao làm bếp vừa lấy. Trong lòng bàn tay dính đầy mồ hôi, từng bước lặng lẽ chống lại cửa. Tôi từ từ dán mắt vào mắt mèo và nhìn ra ngoài. Tôi nhìn thấy một người đàn ông đứng ngoài cửa, cúi đầu xuống, nắm giác quan ẩn trong bóng tối của vành mũ, không nhìn rõ mặt. Anh ấy mặc một chiếc áo mưa bằng nhựa toàn màu đen, chặn các đặc điểm khuôn mặt chính, nghiêm túc. Tôi nhìn chằm chằm vào anh ta, cắn chặt môi, không dám thở ra. Cái này muốn gạt tôi điên rồi. Chỉ cách tôi một cánh cửa. Gõ cửa. Nó đập vào dây thần kinh căng của tôi. Trong mắt mèo hắn càng ngày càng gần, sau đó mạnh mẽ dán mắt lên. Một mắt chiếm toàn bộ mắt mèo. Hắn nhìn thẳng qua mắt mèo với tôi. Hình như có thể nhìn thấy tôi. Tôi không cẩn thận kêu lên. Tay trái nắm chặt dao, giữ hơi thở. Tôi dùng tay kia nhấn chuông báo thức. Này, tôi đang bóp cổ. Cố gắng không để âm thanh run rẩy. Hắn đang đứng ngoài cửa. Được rồi, chúng tôi sẽ đến ngay, đừng mở cửa. Vừa cúp máy, tiếng gõ cửa dừng lại. Đen trở lại tĩnh lặng. Anh ta nghe thấy tiếng tôi gọi cảnh sát. Vì vậy, tôi đã sợ hãi, tôi không dám thư giãn, nhìn ra ngoài theo mắt mèo một lần nữa. Người đàn ông mặc áo mưa đen đã biến mất. Trong hành lang tối tăm trống rỗng. Trống rỗng. Nhìn chằm chằm mắt mèo lại chỉ nhìn một hồi, lúc này mới yên tâm. Rồi lê bước nặng nề về phòng ngủ. Ngón tay kéo màn hình điện thoại, nhìn mấy tin nhắn anh ấy vừa gửi cho tôi. Thật đáng sợ. Tôi đang ở dưới lầu. Tôi đang ở trong thang máy. Tôi đang ở cửa. Bên dưới một tin tức mới đột nhiên lộ ra mắt. Tôi ở phía sau anh. Tôi hét lên, xả dao về phía sau. Trong bóng tối lưỡi dao chém rỗng. Không có gì. Tôi nhanh chóng bật đèn lên, không có ai khác ngoài tôi. Lau chán con tầm hán, sau đó gục xuống giường. Ngón tay đang run, làm bà già sợ chết khiếp. Tôi mới nhận ra mình đã bị sửa. Tên điên đó không vào được, lại nghe thấy tôi gọi cảnh sát và bỏ chạy. Khi rời đi, còn không quên gửi tin nhắn làm tôi sợ. Không biết xấu hổ. Tôi cắn răng mắng thầm, nhưng cánh cửa lại bị búa bổ. Gõ, gõ, gõ. Lần này âm thanh khẩn cấp hơn. Thúc đẩy cái gì? Vẫn chưa đi. Tôi lập tức đứng lên, sợ hãi chạy đến cửa. Nhìn ra ngoài theo mắt mèo, nhưng lại thấy một người không ngờ tới. Bạn cùng phòng đại học của chúng tôi cùng cửa sổ 4 năm. Sau khi tốt nghiệp đều ở lại địa phương làm việc, cho nên bình thường còn có qua lại. Hắn cau mày, có vẻ như rất vội vàng, gõ cửa không ngừng. Tôi có chút do dự vặn mở khóa, cửa từ từ đẩy ra một khe nhỏ. Nhìn hắn hỏi cô ấy: tại sao đến chỗ tôi vào nửa đêm? Trách cô đã quên. Không phải tôi đã nói với cô 2 ngày trước sao? Tôi đang phỏng vấn một trong 500 công ty công nghệ hàng đầu thế giới. Mê mông, có ấn tượng, bộ phận nhân sự đã gửi tin nhắn cho tôi, thông báo cho tôi vào giữa rồi. Hay lắm, chúc mừng. Nhưng tôi không thể cười được. Mặc dù nội dung cuộc trò chuyện của chúng tôi không có vấn đề gì, chúng tôi đã nói chuyện qua một cánh cửa vào nửa đêm. Thật kỳ lạ. Cô ấy đêm không ngủ, đi xa thế này chỉ để nói với tôi chuyện này. Điều này không bình thường chút nào. Tôi lại nhìn chằm chằm vào mặt anh ta. Người này cười rất phấn khích, 2 cái miệng kéo lên cực kỳ phóng đại góc độ, giống như một chiếc mặt nạ búp bê. Trái tim đột nhiên trùng xuống, một ý nghĩ khủng khiếp lóe lên trong đầu tôi. Có thể nào người trước mắt này căn bản không phải là tính tình, mà là tên điên đó giả vờ. Tôi cầm chặt con dao trong tay, căng thẳng nhìn tính khí kỳ lạ. Không dám mở cửa. Hắn hình như không nhìn thấy sự phòng bị của tôi, mà là tự mình mở miệng nói cái kia. Tôi đến để gửi bộ đồ cho cô. Công ty đó yêu cầu nhập học trang phục chính thức. Tôi chạy cả ngày mà không tìm được bộ đồ phù hợp. Tôi nhớ cô có một bộ khá tốt.
Thì ra là như vậy. Những nghi ngờ trong lòng tôi đã được xua tan. Mở cửa và cho cô ta vào, bởi vì sáng mai có buổi phỏng vấn, vẫn còn gấp. Tôi sợ cô ngủ rồi sẽ không gọi điện thoại trực tiếp đến đây. Xin lỗi. Không sao, dù sao tôi cũng không ngủ. Phong nói chuyện, tôi sẽ lấy bộ đồ đó ra khỏi tủ, đưa cho Hạnh Tử. Vậy thì tôi sẽ nhanh chóng về nhà, không làm phiền cô nghỉ ngơi nữa. Vâng, chúc cô phỏng vấn thành công. Hạnh Tử vừa bước chân, tôi mở miệng gọi cô ta lại. Khi cô vừa lên đây, có thấy một người mặc áo mưa màu đen không? Nhớ lại, gã điên đỏ mới đi chưa đầy 2 phút. Hạnh Tử đến gõ cửa. Hai người rất có thể đang ở trong thang máy hoặc trong hành lang. Không ngờ Hạnh Tử lập tức lắc đầu. Hắn chắc chắn không. Tôi đến nhà cô từ tầng 1. Tôi chưa từng thấy một ai trong suốt cuộc hành trình. Lạ thật, hắn đi nhanh thế sao? Hay là anh ta chưa bao giờ rời khỏi căn hộ, vẫn đang trốn trong một tầng nào đó? Hạnh Tử muốn đi, tôi nhanh chóng tóm lấy cô ta nói cô chờ một chút rồi mới đi. Bây giờ trong căn hộ có một gã điên rất nguy hiểm. Chờ đã, chắc là cảnh sát sẽ đến đây. Hãy chắc chắn rằng không có vấn đề gì trước khi cô rời đi. Tình hình thế nào? Khuôn mặt nghi ngờ khi đối mặt với tính khí. Tôi đưa ra nguyên nhân và kết quả của sự việc. Kể hết đi. Lau đi. Chỉ vì cô mắng anh ta một câu trong phần bình luận, tôi cầm dao đến đây đánh cô. Cái gì thế này? Cô ấy cười khúc khích sau khi mắng xong, nhưng không sao đâu, tôi không sợ. Sáng mai cô ấy có buổi phỏng vấn, tôi phải đi đây. Cảm ơn đã nhắc nhở. Nhìn bóng dáng cô ta đi xa, tôi phải đóng cửa lại. Bên tai lại vang lên tiếng chuông báo động. Tôi thở phào nhẹ nhõm, cuối cùng cũng ổn. Nhưng tôi nhanh chóng chào đón một người sợ hãi hơn. Ngày hôm sau, tôi bị đám đông ngoài cửa sổ đánh thức. Nhút nhát đứng lên. Tôi kéo rèm cửa ra xem, ngay lập tức không buồn ngủ. Có 2 chiếc xe cảnh sát đậu dưới lầu. Một vài cảnh sát kéo một vòng trong bồn hoa cách đó không xa. Dây đeo màu vàng, trên cỏ có một tấm vải dài màu đen. Dường như có cái gì đó bị che phủ bên dưới. Bên ngoài dây an ninh có đầy người. Họ tạo thành một vòng tròn, chỉ vào miếng vải đen trong bồn hoa bàn luận sôi nổi. Tình huống gì? Có người chết rồi. Lớn như vậy vẫn là lần đầu tiên nhìn thấy loại cảnh này. Không khỏi có chút sợ hãi. Một tin nhắn bật lên trong điện thoại. Tôi cầm lên xem, là từ cảnh sát An. Cô bé, lát nữa cô sẽ đến đồn cảnh sát. Có chuyện muốn hỏi. Có chuyện gì phải đến đồn cảnh sát hỏi? Đầu óc tôi đang kêu. Một ý nghĩ khủng khiếp nảy ra trong lòng. Bởi vì nửa ngày vẫn là gửi câu hỏi qua. Trung Si An, người được hỏi có biết tôi không? Vâng, một từ rất ngắn. Nhưng làm cho tôi như năm sét đánh. Người trong vườn là Hạnh Tử. Tôi nhìn chằm chằm, miệng nhìn chằm chằm miếng vải đen trong bồn hoa. Trái tim như một tảng đá nặng nề. Người hôm qua còn tốt, qua một đêm liền chết như vậy. Tôi không thể tin được. Chạy xuống cầu thang, nâng dây đeo chặt chẽ lên và lao vào. Chạy 2 bước nhưng bị một cảnh sát chặn lại. Hắn giữ tôi lại, cả đời mắng mỏ, nhân viên không liên quan cấm tiếp kiến. Hiện trường vụ án không phải là tôi. Hắn biết tôi, người đó là bạn học đại học của tôi. Tôi giải thích không mạch lạc. Làm ơn cho tôi xem có phải cô ta. Chúng ta mới gặp nhau hôm qua. Cảnh sát lắc đầu. Hắn không nói nên lời đẩy tôi ra. Thì thầm, tôi khuyên cô không nên xem. Ý anh là sao? Sắc mặt hắn hơi khó coi, thở dài. Bởi vì không đầy đủ. Tôi đã đóng băng, đi ra khỏi dây an toàn. Trong đầu lặp lại lời cảnh sát nói, bị cắt thành nhiều mảnh, phân bố trong cỏ xanh khắp khu vực. Chúng tôi tìm cả buổi sáng, nhưng vẫn còn một cái tay trái không tìm thấy. Tim đập mạnh, khó thở. Tôi bước nặng nề về phía giếng. Sau khi cô ấy rời khỏi nhà tôi đã bị theo dõi rồi. Bởi vì trong bộ đồ của tôi bị tên biến thái đó nhận ra là tôi. Đó là lý do cô ấy bị giết. Mặc dù nửa đêm mặc vesti đi ra ngoài rất kỳ lạ, nhưng tên điên đó chắc chắn sẽ không nghĩ về nó. Hắn chỉ muốn giết người. Vì vậy, Hạnh Tử thế tôi. Tôi nhớ tối qua cô ấy mong chờ buổi phỏng vấn sáng nay. Vẻ mặt phấn khích, cảm thấy vô cùng chán nản, cắn môi. Tôi vừa đóng cửa vòng kết nối bạn bè, WeChat nhảy ra một tin nhắn mới. Mắt tôi mở to. Lại là hình đại diện màu đen quen thuộc đó. Trả lời nhầm người rồi. Không sao, sắp đến lượt cô rồi. Sau khi ra khỏi đồn cảnh sát, trời đã tối rồi. Ý nghĩ bị một tên biến thái đáng sợ như vậy nhắm đến. Tôi nhanh chóng bước về nhà. Trong đồn cảnh sát, tôi đã nói tất cả những gì tôi biết và đặt tất cả thông tin tài khoản của người này. Tất cả đều giao cho cảnh sát báo cáo. Mặc dù cảnh sát An đã nhiều lần nói họ đã nhắm vào vườn hoa và các đường phố xung quanh, đã tiến hành kiểm soát, tuần tra, nhưng vẫn không làm giảm bớt nỗi sợ hãi của tôi. Bởi vì trong lòng tôi dần sinh ra một ý nghĩ kinh khủng. Nếu thằng điên này không phải là người thì sao? Nhớ lại lúc đầu, anh ấy có thể dễ dàng tìm thấy địa chỉ của tôi, cũng làm gián đoạn chức năng phần mềm của WeChat, thậm chí có thể giết một người dưới sự theo đuổi của cảnh sát. Đây có thực sự là điều mà con người có thể làm? Tôi càng nghĩ càng sợ. Bước chân càng đi càng nhanh. Mọi nơi tối tăm. Có thể đang giấu tên điên đó. Kẹp chặt bước chân, nhanh chóng đi qua 2 con hẻm tối. Chỉ còn một ngã tư từ căn hộ, cuối cùng cũng về đến nhà rồi. Lúc này tôi nhận thấy một điều bất thường. Ngay sau lưng tôi chưa đầy 10 mét, một người đàn ông đứng, hắn mặc đồ đen.
mặt nạ trên mặt, chỉ lộ ra một đôi mắt, và đôi mắt đó đang nhìn thẳng vào tôi. Trái tim tôi lạnh lẽo, cảm thấy lạnh. Đó là hắn. Tôi cố gắng giả vờ như không để ý, nhìn chằm chằm vào anh ta từ khóe mắt khi anh ta chạy lon ton qua đường. Chắc chắn rồi, hắn cũng lập tức đi theo. Tôi nhìn về phía căn hộ. Muốn về nhà phải trải qua một đoạn không có giám sát và đen đường. Có lẽ hắn đang đợi cơ hội này. Thế là dứt khoát quay đầu đi về phía một con đường lớn khác. Mũi tên, hắn cũng đi theo. Thật sự là hắn. Tôi chắc đó là anh ta. Dám thở, cố gắng bình tĩnh lại. Đừng hoảng, đừng hoảng. Trên đường cái hắn không dám làm gì. Nhưng khi tôi đi bộ, tôi thấy có gì đó không ổn. Đi thẳng dọc theo con đường lớn sẽ đến một khu công nghiệp đóng cửa. Xung quanh là đất hoang, ngay cả ảnh cá nhân cũng không có. Nhìn thấy càng đi, người và xe cộ xung quanh càng ít. Cảm giác sợ hãi của tôi dần dần tăng lên, không thể đi xa hơn nữa. Tôi thở hổn hển, cảm giác như phổi sắp nổ tung. Người ta không dám dừng lại, nói thẳng ra, sẽ vài khu phố mới dừng lại. Nhìn lại, dưới con phố đêm tối, người đàn ông đội mũ bóng chày đã biến mất từ lâu rồi. Mất rồi ư? Khi tôi vừa thở dài, phía sau đột nhiên có một giọng nói. Cô chạy cái gì? Người đàn ông đội mũ lưỡi chai và khẩu trang xuất hiện trước mặt tôi. Xong rồi, hung thủ thật sự đến rồi. Tôi hét lên vì sợ hãi, cố gắng thu hút sự chú ý của những người xung quanh. Nhưng nơi trốn chảy này làm sao có thể có người? Hắn đâm con dao lạnh vào tôi. Không biết bao lâu rồi, tôi mở to mắt. Nỗi đau vẫn còn đó. Tôi đang ở đâu? Lúc này tôi mới nhận ra mình đang nằm trong bệnh viện. Có cảnh sát an và nhân viên y tế đứng xung quanh. Bắt được hung thủ chưa? Tôi lo lắng hỏi. Khi chúng tôi đến hiện trường, kẻ giết người đã trốn thoát, không để lại manh mối nào. Nhưng xin cô yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ bảo vệ an toàn cá nhân của cô. Bởi vì tiếng hét của cô gây chú ý của công nhân xây dựng xung quanh. Kẻ giết người đang chuẩn bị bổ dao. Phát hiện có người đến bên này liền chạy nhanh. Cô bé, cô thật may mắn. Sau này, sau lời khai của tôi và cuộc điều tra của viên cảnh sát, cuối cùng cũng tìm được người đó. Hắn là một ông trùm công nghệ, viết một phần mềm làm gián đoạn chức năng WeChat của tôi. Mục đích của việc này chính là bởi vì bản thân từng bị báo mạng, suýt chết. Gặp người khác báo online, không thể kiểm soát cảm xúc của mình, hắn sẽ phải trả giá cho tội ác của mình. Và tôi cũng vì hành xáo ngu ngốc của mình rơi vào sự tự trách vô tận.